Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một món ăn mà mình có thể dùng như là bữa ăn hàng ngày hoặc là dùng để đãi tiệc đều ngon. Đó là món mì xào thịt gà. Cách xào làm sao để cái sợi mì vừa dai, nó không có bị nhão nè. Và thịt gà khi mình xào lên thơm thì thơm, không bị khô. Diễm làm đơn giản lắm. Cách làm như thế nào? Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món mì xào thịt gà này với Diễm nha. Chọn thịt gà đó thì tùy mình thích, mình có thể dùng đùi gà hoặc là ức gà đều được. Nhà Diễm thì thích ăn đùi gà hơn, nếu mà mình không có thích béo nhiều thì mình cứ dùng ức gà ha. Thịt gà mua về thì bên Diễm không có cần rửa gì đâu. Bây giờ mình sẽ đi cắt nhỏ. Mình không có cắt thịt gà rụng quá nha, mình cắt miếng to chút thì khi mà mình ăn thịt gà nó giữ được cái độ ẩm, nó không có bị khô. Và khi cắt thịt gà thì mình theo cái thớ mà mình cắt ha, mình đừng có cắt ngược lại thì cái thịt gà nó bị khô. Mình theo thớ mình cắt thì khi mà mình chiên hoặc mình xào thì nó giữ được cái độ ẩm và miếng thịt gà nó dai, nó ngon. Nếu mà mình không thích thịt gà thì mình dùng thịt heo cũng được luôn. Công thức hôm nay thì mình cần 400g nha. Bây giờ mình đi ướp cái thịt gà này cho nó có vị đậm đà. Đầu tiên thì Diễm có 1/5 muỗng cà phê muối. Tiếp theo là 1/2 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê bột nêm gà, và mình cho khoảng 1/2 muỗng cà phê tiêu ha. Nếu mình có tiêu trắng thì mình dùng tiêu trắng cũng được. Và để cho thịt gà thơm hơn thì Diễm có 1/5 muỗng cà phê bột hành và 1/5 muỗng cà phê bột tỏi. Còn nếu mà mình không có thì mình cứ băm một tép tỏi và một cái củ hành tím thiệt là nhuyễn. Và thêm một cái nguyên liệu nữa là 1/2 muỗng canh rượu trắng hoặc là rượu nấu ăn cũng được. Còn nếu mà mình không có thì mình cũng có thể bỏ qua nha. Nhưng mà rượu sẽ làm cho thịt gà thơm hơn. Mình bóp cho thịt gà thấm đều gia vị để sang một bên. Bây giờ mình đi chuẩn bị những cái nguyên liệu khác. Món xào thì mình cần có thêm rau cải cho bổ dưỡng và ăn cũng không có bị ngán. Đầu tiên thì Diễm có cà rốt. Thì nếu mà mình cân thì mình cân là 50g, còn nếu mà mình không có cân thì cái củ cà rốt này mình xài nửa củ thôi. Mình sẽ cắt ra thành từng miếng nhỏ nha. Cái củ cà rốt này hơi to, vì vậy Diễm cắt làm 3, còn nếu củ nhỏ thì mình cắt làm đôi thôi. Rồi mình cắt ra thành từng cái lát dài như vậy. Tiếp theo mình có củ hành tây, mình cũng cần 50g thì nó khoảng 1/4 cái củ hành tây. Củ hành tây thì mình sẽ cắt cái múi cam như vậy. Sau đó mình sẽ tách ra ha. Và thêm rau cải nữa thì tùy ở nhà mình có hôm thì Diễm có bông cải xanh thì Diễm dùng bông cải xanh. Hôm nay thì Diễm có cái bắp cải non này rất là ngon, vì vậy Diễm xài bắp cải non. Mình cần là 50g luôn ha, và mình cũng cắt ra nhỏ. Và để tạo mùi thơm đồng thời cái màu nó cũng hấp dẫn hơn thì Diễm có 2 cái trái ớt sừng này. Mình sẽ cắt ra thành từng lát. Mình cũng có thể dùng ớt chuông nha, nhưng mà cái ớt sừng này Diễm thấy nó cay nhẹ và nó thơm hơn. Và cuối cùng mình có 2 cái nhánh hành lá này, mình cũng cắt nhỏ nha. Đó, mình cắt xéo thành từng đoạn như vậy. Thêm một nguyên liệu giúp cho mì xào nó thiệt là thơm, đó chính là tỏi. Tỏi này mình lột vỏ, sau đó mình băm nhuyễn ha. Diễm thì Diễm cho vô cái đồ nghiền như vậy cho nó tiện. Bây giờ mình đi pha cái nước sốt để mình xào mì. Lấy một cái chén nhỏ nè, mình sẽ đong vào đây 2 muỗng canh nước tương. Nước tương này là Diễm dùng nước tương Maggi và cái loại chấm. Diễm thấy cái nước tương này cái vị nó hơi ngọt. Vì vậy nếu mà mình dùng nước tương khác thì mình có thể điều chỉnh lại lượng đường nha. Tí xíu nữa Diễm nói sao. Đó, nước tương này là Diễm dùng nè. Và mình cần thêm ở đây là 2 muỗng canh hắc xì dầu. Nếu mà mình không có hắc xì dầu thì mình thay bằng nước tương. Nhưng mà mình nên cho tí xíu muối nha. Tại vì hắc xì dầu cái vị nó đậm, nó mặn hơn. Và như Diễm nói hồi nãy đó, tại vì Diễm dùng nước tương Maggi, vì vậy Diễm dùng 1,5 muỗng cà phê đường. Còn nếu mà mình dùng cái nước tương thường nó mặn hơn thì mình dùng 2 muỗng cà phê đường. Mình có thêm 1 muỗng cà phê bột ngọt, còn nếu mà mình không ăn bột ngọt thì mình bỏ qua. Mình khuấy cho đường và bột ngọt tan ha, rồi mình để sang một bên. Thịt gà sau khi mà mình ướp được 15 phút rồi thì bây giờ mình sẽ lấy 1 muỗng canh tinh bột. Nếu mà mình có tinh bột bắp, tinh bột năng hay là tinh bột khoai tây mình dùng đều được. Diễm dùng tinh bột khoai tây nha. Mình trộn lên cho thật là đều. Cái tinh bột bao ngoài thịt gà như vậy để khi mà mình chiên lên gà nó không bị ra nước, đồng thời nó giữ cái độ ẩm trong thịt gà, nó ngon hơn nhiều lắm.
Trộn đều rồi thì bây giờ mình bắt chảo lên bếp và mình chiên thịt gà luôn. Cái chảo này mình sẽ dùng để mình xào mì luôn ha. Diễm cho vào đây 4 muỗng canh dầu ăn. Mình nên cho dầu ăn nhiều tí xíu để mình chiên thịt gà nó thơm, nó không bị ra nước. Và cái dầu này tí xíu nữa mình xào mì luôn. Rồi mình lấy tỏi băm hồi nãy mình chuẩn bị đó, mình cho vô 1 muỗng canh. Mình để lửa lớn và mình phi cho cái tỏi này nó vừa thơm. Lưu ý là vừa thơm chứ không có vàng nha. Khi mà mình thấy tỏi thiệt là thơm rồi thì mình lấy thịt gà đó mình cho vào, mình vẫn giữ cái lửa lớn. Cho thịt gà vào á, thì Diễm sẽ dùng đũa đó, Diễm đảo Diễm thấy dễ hơn. Tại thịt gà nó có bột nó hơi dính tí xíu. Đó, mình đảo nhanh tay nha. Như vậy á, mình dùng lửa lớn để cho thịt gà nó cháy xém bên ngoài, nó giữ nước bên trong, đồng thời nó rất là thơm. Thời gian á, chiên cái thịt gà này thì cũng nhanh lắm, khoảng 2 tới 3 phút à. Mình thấy á, thịt gà chuyển sang á, cái màu vàng nhạt và thơm. Mình có thể thử bằng cách là mình lấy đũa đó, mình sẽ tách cái miếng thịt gà to nhất ra. Nếu bên trong á, nó chín. Như vậy là những miếng kia đã chín kỹ rồi. Đó, cái miếng này Diễm thấy chín ha. Thì mình nhắc khỏi bếp liền nha. Bây giờ mình sẽ lấy riêng cái thịt gà này ra. Để tí xíu nữa mình cho vô sau. Như mình thấy ở đây, thịt gà rất là khô ráo, ở ngoài cái màu còn đẹp hơn nữa. Và dầu này á, thì mình sẽ để yên như vậy, để tí xíu nữa mình cho mì vào. Hôm nay á, thì Diễm sẽ dùng cái mì này để Diễm xào. Diễm thấy mình xào bằng cái mì nào cũng ngon á. Quan trọng là lúc mà mình trụng mì á, mình sơ chế mì làm sao để cho cái mì nó giữ được cái độ dai giòn. Thì Diễm đã có chia sẻ một cái video mì xào rồi. Mình có thể sơ chế theo cách đó. Còn hôm nay mình sơ chế đơn giản hơn. Công thức á, thì mình cần là 340g mì khô, là nguyên một gói mình xài hết luôn. Mình bắt một cái nồi nước ha. Khi mà nước sôi sủi tăm như vậy thì Diễm sẽ lấy cà rốt đó, Diễm cho vào, Diễm chần sơ. Cà rốt mà nếu mà mình xào sống á, thì nó không có ngon, mình nên chần sơ qua chút. Đó, khi mà mình thấy cà rốt nó nổi lên như vậy thì mình vớt ra được. Thời gian rất là nhanh, chắc khoảng chừng 1 phút à. Vớt ra, mình để sang một bên ha. Rồi bây giờ mình đợi cho cái nồi nước nó sôi trở lại. Khi mình thấy nước sôi thì mình cho hết mì vào. Diễm nhắc lại là mình dùng 340g mì. Và cái này là nguyên một gói luôn ha. Và mình vẫn giữ cái lửa lớn nha. Mình dùng đũa bây giờ mình sẽ đảo nhẹ. Và mình từ từ mình tơi cái mì này ra. Lưu ý là mình tơi bây giờ luôn chứ mình đừng có đợi ha. Tại vì nếu mà mình đợi lâu thì cái mì này nó sẽ bị đóng cục lại. Và mình giữ cái lửa làm sao cho sôi như vậy. Và mình để trong vòng 2 phút. Lưu ý ha, Diễm làm đúng như hướng dẫn trên bao bì thì Diễm thấy cái mì này rất là ngon. Đó, mình giữ nước sôi như vậy. Mình luộc trong 2 phút. Sau 2 phút á, thì mình sẽ hạ xuống cái lửa trung bình hoặc lửa nhỏ tí xíu. Giữ làm sao cho nước sôi nhẹ như vậy. Và mình luộc thêm khoảng 3 cho tới 4 phút nữa. Diễm thấy mình luộc 3 phút á, thì cái sợi mì nó dai, nó giòn. Còn thích mềm hơn á, thì mình luộc 4 phút. Mình nên ăn thử ha. Mình ăn thử mình thấy sợi mì nó chín nhưng mà nó không quá mềm nha. Mình cắn vào mình vẫn thấy cái độ cứng là được. Mình chuẩn bị sẵn một cái rổ ha. Mì vừa đạt là mình đổ ra liền. Và mình xả nước lạnh đó, mình rửa lại mì cho nó sạch, đồng thời nước lạnh cũng giúp cho cái sợi mì nó săn lại. Mình dùng đũa nè, mình xới lên như vậy. Sau đó mình sẽ xóc và mình xới mì cho cái sợi mì nó thiệt là ráo nước nha. Mình thấy mì ráo nước rồi thì mình cho liền vào trong cái chảo hồi nãy mình xào thịt gà mà có dầu đó. Rồi bây giờ mình lấy cái hỗn hợp nước sốt đó mình cho vào luôn. Mình có thể dùng đũa hoặc là Diễm đeo bao tay vào nè. Diễm trộn như vậy cho nó nhanh và nó dễ nữa. Trộn làm sao mà mình thấy cái nước sốt nó thấm đều cái sợi mì là được. Rồi sau đó mình đổ ngược cái sợi mì ra lại cái rổ hồi nãy mình đổ mì ra ha. Mình dùng lại cái chảo này. Mình sẽ cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn. Để bây giờ mình đi xào rau cải. Diễm cho thêm 1/2 muỗng canh tỏi băm. Mình để cái lửa lớn ha. Rồi bây giờ mình phi cho cái tỏi này nó thơm.
Khi mình thấy tỏi thiệt là thơm á, thì mình sẽ cho cà rốt vào mình xào trước. Cho cà rốt vào á, thì mình đảo sơ khoảng chừng 15 cho tới 20 giây. Và Diễm nêm vào đây 1/5 muỗng cà phê muối cho cái cà rốt nó được đậm đà. Tiếp tục mình giữ cái lửa lớn và mình đảo thêm khoảng chừng 15 cho tới 20 giây nữa. Thì mình lấy những cái rau cải còn lại đó mình cho vào hết luôn. Rau cải này thì mình xào rất là nhanh nha. Mình vẫn giữ lửa lớn và mình đảo nhanh khoảng 15 cho tới 20 giây. Lửa lớn như vậy giúp cho rau cải nó giữ màu đẹp, đồng thời nó cũng thơm hơn. Mình đổ rau cải ra, rồi mình tiếp tục mình lấy cái chảo này, mình bật lửa lớn. Và mình cho mì vào. Lưu ý là mình để cái lửa lớn nha, như vậy thì cái sợi mì nó mới thơm. Và Diễm dùng đũa đó, Diễm cứ tơi ra như vậy. Mình tơi rồi mình nghỉ tí xíu ha, để cho bên dưới nó hơi cháy tí xíu thì nó sẽ ra một cái mùi rất là thơm, giống như là trong nhà hàng người ta xào bằng cái lò khè, cái lửa lớn gì đó. Mình xào khoảng chừng 1 cho tới 1,5 phút ha. Đó, mình thấy lúc mà mình đảo á, cái lửa lớn thì bên dưới cái sợi mì nó hơi cháy tí xíu, rất là thơm. Thì lúc này á, mình lấy thịt gà nè. Và tiếp theo là mình lấy rau cải. Mình cho vào hết luôn. Rồi mình dùng đũa và giống như cây đũa bếp hoặc cái đồ xào như Diễm á, mình sẽ tơi cái mì lên. Mình trộn cũng khó đều lắm ha, tại vì cái sợi mì này nó dài đó, nhưng mà không có sao hết, quan trọng là mình đảo tí xíu. Mình lưu ý là luôn giữ cái lửa lớn nha. Rồi mình cho tiêu vào nè, khoảng 1 muỗng cà phê. Đảo đều thêm một lần nữa, mình thấy bên dưới nó sẽ hơi cháy vậy nè, nhưng mà rất là thơm luôn. Vậy là mình đã xào xong mì rồi. Cái xào này vừa nhanh gọn và Diễm thấy cái hương vị ngon như là ở nhà hàng vậy đó. Biết tu nhà Diễm thì hồi lúc mà Diễm làm cái mì xào bằng rau cải nó cũng thích, nhưng mà nó nói phải có thịt lại ngon hơn, cho nên Diễm thử làm như vậy. Và Diễm sơ chế mì cũng đơn giản hơn, nhưng mà thật ra cũng rất là ngon. Lúc mà mình nhìn trên bếp thì mình thấy sợi mì nó hơi ướt, nhưng mà khi mà mình nhắc khỏi bếp chừng 5 phút thôi là sợi mì nó sẽ săn lại. Nó dai, nó ngon mà nó không hề bị khô. Món mì này thì mình ăn nóng hay là ăn nguội đều ngon, vì vậy rất là phù hợp để mình đãi tiệc. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món mì xào gà này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.